Bạn có bao giờ cảm thấy ngột ngạt giữa những lời nói ồn ào, giữa những cuộc tranh cãi không hồi kết? Bạn có từng khao khát tìm kiếm một sự bình yên sâu lắng giữa guồng quay hối hả của cuộc sống hiện đại? Nếu câu trả lời là có, thì video ngày hôm nay sẽ là một hành trình khám phá đầy ý nghĩa dành cho bạn. Chào mừng các bạn đến với Giác Ngộ Đường, nơi chúng ta cùng nhau tìm hiểu những chân lý sâu sắc về cuộc sống, về tâm hồn và về chính bản thân mình. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe một câu chuyện không chỉ về những lời nói mà còn về sức mạnh của sự im lặng. Câu chuyện về Harris, một người đàn ông tốt bụng nhưng đang chìm đắm trong biển lời nói vô tận của người vợ. Sự ồn ào ấy đã khiến cuộc sống của anh trở nên mệt mỏi, bế tắc đến mức anh phải tìm đến một vị thánh ẩn cư trong rừng sâu thẳm để tìm kiếm sự giải thoát. Anh cầu xin vị thánh giúp đỡ, nhưng liệu sự giúp đỡ ấy đến từ đâu? Liệu chỉ đơn giản là những lời khuyên răn hay một thử thách khắc nghiệt hơn nhiều? Câu chuyện không chỉ dừng lại ở đó. Nó dẫn dắt chúng ta đến với một học trò của vị thánh, một người luôn miệng nói, không ngừng kể lể và phô trương. Vị thánh đã đặt ra một thử thách tưởng chừng đơn giản nhưng lại vô cùng khó khăn, im lặng trong suốt 1 tháng trời. Liệu người học trò này có thể vượt qua được thử thách ấy? Liệu sự im lặng có thực sự mang lại sức mạnh kỳ diệu như lời vị thánh nói? Và hơn hết, bài học sâu sắc nào đang chờ đợi chúng ta khám phá phía sau câu chuyện tưởng chừng đơn giản này? Hãy cùng Giác Ngộ Đường trải nghiệm hành trình đầy bất ngờ và ý nghĩa này nhé! Harris sống trong một ngôi làng nhỏ với một người vợ có thói quen nói liên tục. Điều này khiến anh cảm thấy khó chịu. Không phải vì những điều cô ấy nói là vô nghĩa, mà vì chúng không ngừng tuôn ra như dòng suối không có điểm dừng. Harris nhiều lần khuyên nhủ vợ nên tiết chế để không làm mệt tâm trí mình và người khác. Nhưng mọi lời khuyên dường như trôi tuột đi, như hạt mưa rơi xuống mặt đất khô cằn. Trong lúc cảm thấy bế tắc, Harris nghe được lời đồn về một vị thánh sống ẩn dật trong rừng sâu. Người ta kể rằng vị thánh này không chỉ giỏi trong việc giải quyết các vấn đề tâm linh mà còn có khả năng hóa giải những rắc rối trong đời thường. Harris quyết định đưa vợ đến gặp vị thánh với hy vọng có được sự giúp đỡ. Tại nơi ẩn tu của vị thánh, Harris trình bày hoàn cảnh của mình và tha thiết nhờ vị thánh giúp vợ anh nhận ra rằng việc nói quá nhiều không chỉ gây mệt mỏi cho người khác mà còn làm tiêu hao năng lượng của chính cô. Vị thánh trầm ngâm một lát rồi nở một nụ cười hiền hậu, đồng ý giúp đỡ. Nhưng thay vì trực tiếp khuyên răn, Ngài bắt đầu kể câu chuyện về một học trò của mình. Học trò này, theo lời kể của vị thánh, là một người rất thông minh và tự tin. Tuy nhiên, anh ta lại có thói quen nói rất nhiều. Không chỉ đơn giản là nói về những điều xung quanh, anh ta còn thường xuyên khoe khoang và phê phán người khác. Anh ta cố gắng tạo ấn tượng rằng mình vượt trội hơn tất cả, rằng anh đã từ bỏ một cuộc sống tiện nghi để theo con đường tu hành. Thực chất, anh ta không nhận ra rằng chính việc không ngừng nói đã khiến tâm trí anh không bao giờ được nghỉ ngơi, lúc nào cũng tràn ngập những ý nghĩ tiêu cực và ganh đua. Một ngày nọ, vị thánh đưa ra thử thách cho tất cả học trò. Mỗi người phải tự đặt ra một lời hứa và giữ nó trong vòng 1 tháng. Đa số chọn những thử thách đơn giản như thiền định lâu hơn hay hạn chế ăn uống. Nhưng học trò thích nói nhiều kia lại muốn chứng minh mình vượt trội, bèn yêu cầu vị thánh giao cho anh một thử thách khó khăn hơn. Vị thánh nhìn anh với ánh mắt đầy ý tứ rồi nói: "Nếu con muốn thử thách thực sự, vậy hãy giữ im lặng hoàn toàn trong 1 tháng, không nói bất kỳ lời nào, dù chỉ là thì thầm." Học trò nhận thử thách với vẻ đầy tự tin. Anh nghĩ rằng việc không nói chuyện trong 1 tháng sẽ chẳng khó khăn gì. Nhưng những ngày đầu tiên trôi qua, anh đã nhận ra thử thách này không hề đơn giản. Anh cảm thấy nỗi bức bối dâng lên từng ngày khi không thể chia sẻ suy nghĩ hay phản ứng trước những gì người khác nói. Thậm chí, anh bắt đầu mệt mỏi chỉ vì phải kiềm chế bản thân. Khi đến ngày thứ 10, anh bắt đầu ốm yếu. Anh không còn cảm giác muốn ăn, không còn niềm vui trong việc sinh hoạt thường ngày. Anh luôn nghĩ về những câu chuyện mình muốn kể, những lời muốn phản biện, nhưng không thể thốt ra một từ. Anh cảm thấy như bị giam cầm trong chính tâm trí của mình. Không thể chịu đựng thêm, anh tìm đến vị thánh, cúi đầu xin được phá vỡ lời hứa. Lúc này, vị thánh điềm tĩnh giải thích: "Con không nhận ra rằng chính sự im lặng này là liều thuốc chữa lành cho con sao? Im lặng không phải để trừng phạt, mà để dạy con cách lắng nghe chính mình.
Khi con luôn nói, con không thể nhận ra tiếng nói thật sự từ trái tim và tâm hồn mình. Nếu con không thể giữ lời hứa đơn giản này, thì làm sao có thể kiểm soát được cuộc sống phức tạp của mình? Những lời này như tia sáng chiếu rọi vào tâm trí học trò. Anh nhận ra rằng việc giữ im lặng không chỉ là một thử thách mà còn là cơ hội để rèn luyện nội tâm. Im lặng buộc anh đối diện với chính mình, với những cảm xúc và suy nghĩ mà trước giờ anh luôn cố gắng che giấu bằng lời nói. Anh cảm thấy hối hận vì đã không hiểu ý nghĩa sâu xa của thử thách này ngay từ đầu. Câu chuyện kết thúc, vị thánh quay sang Harish và nói: sự im lặng không chỉ là trạng thái không nói mà là khả năng kiểm soát tâm trí, làm chủ cảm xúc. Nếu vợ con hiểu được điều này, cô ấy sẽ không chỉ làm dịu lòng người khác mà còn tìm thấy sự bình an trong chính mình. Câu chuyện như một chiếc gương phản chiếu những gì chúng ta thường gặp trong cuộc sống. Chúng ta hay vội vã nói ra mọi điều, không chỉ để thể hiện mình, mà còn để lấp đầy những khoảng trống trong tâm hồn. Nhưng đôi khi chính là cách tốt nhất để kết nối với chính mình và thế giới xung quanh. Sự im lặng trong nhiều trường hợp được ví như một chiếc gương soi rọi tâm hồn. Với người học trò trong câu chuyện của vị thánh, sự im lặng không chỉ là một thử thách mà còn là cánh cửa mở ra hành trình khám phá bản thân. Khi học trò quyết định tiếp tục giữ im lặng sau lần đầu muốn phá vỡ lời hứa, anh ta không chỉ đang hoàn thành một thử thách đơn thuần mà còn đang dần đi sâu vào nội tâm của chính mình. Ngày qua ngày, sự kiên trì của anh bắt đầu đơm hoa kết trái. Đến ngày thứ 15, học trò đã vượt qua nỗi bức bối ban đầu. Anh nhận ra rằng việc giữ im lặng không còn là áp lực mà trở thành một trạng thái tự nhiên. Những suy nghĩ lộn xộn, những nỗi lo âu và những khao khát muốn thể hiện mình dần biến mất. Thay vào đó, anh cảm nhận được sự an tĩnh và sáng suốt dâng lên trong tâm trí. Lần đầu tiên, anh nghe thấy những âm thanh mà trước đây anh chưa từng để ý đến, tiếng gió thổi qua tán cây, tiếng chim hót xa xa và thậm chí là nhịp đập đều đặn của chính trái tim mình. Trong sự tĩnh lặng, học trò nhận ra rằng chính thói quen nói nhiều trước đây đã khiến anh không bao giờ thật sự sống trong hiện tại. Anh thường nói để khỏa lấp sự bất an trong lòng, để thu hút sự chú ý hoặc để che giấu những khuyết điểm của mình. Nhưng giờ đây, anh hiểu rằng việc nói quá nhiều không chỉ làm mệt người nghe mà còn làm tổn thương chính anh. Sau 30 ngày giữ im lặng, học trò quay lại gặp vị thánh. Anh không cần nói gì, chỉ cúi đầu cảm tạ. Vị thánh mỉm cười, nhìn vào ánh mắt đã thay đổi của anh. Ngài biết rằng người học trò này đã vượt qua được thử thách không chỉ về lời nói mà còn về tâm hồn. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, vị thánh nói, con đã hiểu rằng sự im lặng không phải là sự kìm nén mà là sự giải phóng. Im lặng giúp con nhìn rõ chính mình và thế giới xung quanh. Từ nay, con không cần dùng lời nói để chứng minh giá trị của mình nữa. Hãy để hành động và tâm hồn thanh tịnh của con tự cất lời. Khi trở về, học trò không còn là người cũ. Anh trở nên điềm tĩnh, chín chắn và sâu sắc hơn. Trong những cuộc trò chuyện, anh nói ít, nhưng mỗi lời đều có trọng lượng. Mọi người xung quanh bắt đầu tôn trọng anh hơn, không phải vì anh nói nhiều, mà vì sự hiện diện đầy ý nghĩa của anh. Đặc biệt, anh không còn cảm thấy nhu cầu phải phán xét hay ganh đua với người khác. Sự thay đổi này khiến anh nhận ra rằng, trước đây, lời nói đã từng là gốc rễ của rất nhiều đau khổ trong cuộc sống của anh. Vị thánh sau đó chia sẻ thêm bài học sâu sắc từ câu chuyện này với các học trò khác. Ngài nói, nhiều đau khổ của con người xuất phát từ việc họ không thể giữ im lặng. Họ nói để lấp đầy những khoảng trống, để xua tan nỗi sợ hãi, nhưng không nhận ra rằng đôi khi những khoảng trống đó lại chính là không gian cần thiết để tâm hồn được thở. Khi chúng ta giữ im lặng, chúng ta cho phép bản thân có thời gian để suy nghĩ sâu sắc, để quan sát và để hiểu rõ mình thực sự là ai. Ngài cũng chỉ ra rằng im lặng không chỉ là việc không nói mà còn là một trạng thái tâm trí. Đó là sự tĩnh lặng từ bên trong, nơi mà những lo âu, sân si và ganh ghét không còn chỗ để tồn tại. Chính trạng thái này mới thực sự mang lại sự bình yên cho con người. Nhưng để đạt được điều đó, mỗi người cần học cách đối diện với bản thân, chấp nhận những thiếu sót và từ bỏ nhu cầu kiểm soát hoặc áp đặt lên người khác. Cuộc sống hiện đại, với nhịp sống hối hả và sự bủa vây của công nghệ, càng làm cho con người khó giữ im lặng hơn. Điện thoại, mạng xã hội và các cuộc hội thoại không dứt khiến chúng ta luôn bị kéo ra khỏi sự tĩnh lặng cần thiết. Chúng ta dễ dàng nói ra điều gì đó,
để nhận được sự đồng thuận hoặc để thể hiện mình. Nhưng trong sự ồn ào đó, tâm hồn lại càng trở nên khô cạn. Vị Thánh gợi ý rằng, để tìm lại sự bình yên, con người cần tập trung vào việc lắng nghe chính mình và những người xung quanh. Hãy thử một ngày giữ im lặng, không chỉ bằng lời nói mà cả trong tâm trí. Khi làm điều này, chúng ta sẽ nhận ra rằng thế giới bên ngoài không cần phải bị điều khiển bởi những lời nói của mình. Và quan trọng hơn, thế giới bên trong sẽ tìm thấy sự hòa hợp. Câu chuyện của người học trò không chỉ là một bài học về sự im lặng, mà còn là lời nhắc nhở về việc cân bằng giữa lời nói và sự tĩnh lặng. Một cuộc sống ý nghĩa không được đo bằng số lượng những gì chúng ta nói, mà bởi chất lượng của sự hiện diện, sự thấu hiểu và lòng trắc ẩn mà chúng ta mang lại. Và đôi khi, tất cả những điều đó bắt đầu từ một giây phút im lặng. Chúng ta đã cùng nhau đi qua câu chuyện về sức mạnh của sự im lặng, một hành trình khám phá bản thân đầy thú vị và ý nghĩa. Câu chuyện về Harish và học trò của vị Thánh đã cho chúng ta thấy rằng sự ồn ào, những lời nói vô ích không chỉ làm xáo trộn tâm hồn mình, mà còn ảnh hưởng đến những người xung quanh. Sự im lặng không phải là sự im lìm, mà là sự tĩnh lặng của tâm hồn, là cơ hội để ta lắng nghe tiếng nói bên trong, để hiểu rõ hơn về bản thân và thế giới xung quanh. Sự im lặng không phải là sự né tránh, mà là một hành trình tích cực, một sự luyện tập để đạt đến sự bình an nội tâm. Nó giúp ta tập trung, suy nghĩ thấu đáo và đưa ra những quyết định đúng đắn hơn. Hãy nhớ rằng, trong cuộc sống đầy bộn bề này, việc dành chút thời gian để lắng nghe chính mình, để tìm lại sự tĩnh lặng trong tâm hồn là vô cùng quan trọng. Hy vọng rằng câu chuyện và những chia sẻ trong video này đã mang đến cho bạn những suy nghĩ và cảm nhận tích cực. Hãy cùng Giác Ngộ Đường tiếp tục hành trình tìm kiếm sự giác ngộ, sự bình yên và hạnh phúc trong cuộc sống. Nếu câu chuyện này đã khiến bạn suy nghĩ, đừng quên đăng ký kênh. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những câu chuyện ý nghĩa, những bài học tinh thần giúp bạn tìm thấy ánh sáng trên hành trình của mình. Hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo. Hãy để sự im lặng trở thành người thầy lớn nhất trong đời bạn.